Một lần nữa Minh Pham xin kính chào quý vị khán giả đang xem đài trong hệ thống phát hình VietTV24 Channel 102. Thì hôm nay Minh Pham cũng rất là vui khi trở lại với chương trình cùng với quý vị khán giả với một người đạo diễn của vở kịch sắp đến của trường Đại học Santa Ana College. Tên của bà ở đây là Emily Chamberlain. Sau đây thì Minh sẽ kính mời bà Emily Chamberlain xin giới thiệu đến quý vị đôi nét về bà và cũng giống như là về trường Đại học Santa Ana College. So, Miss Emily Chamberlain, so I just talk to the audience. Can you introduce a little bit about yourself and then briefly about Santa Ana College Theatre Department along with the collaboration with HBOC? Sure. My name is Amberly Chamberlain. I'm an assistant professor of theater arts at Santa Ana College. I've been there for a couple of years, and we just recently teamed up with Shakespeare Orange County to become a professional theater company on our campus, and we've created a special program in the fact that our curriculum and everything kind of goes hand in hand with the professional theater company. So the students are getting a professional experience along with getting their education during the whole process. Dạ vâng, thì bà Emily Chamberlain vừa mới nói là bà là một giáo viên trợ lý, một người giáo sư của trường Đại học Santa Ana College của Theatre Art Department, và bà đã dạy được trong trường Santa Ana khoảng một vài năm rồi. Thì bà cũng rất là vui khi trở lại với chương trình là có cái sự năm nay là có cái sự hợp tác giữa HBOC và cũng như là Santa Ana College Theatre Art Department để cùng nhau cho những học sinh ở trong trường có thể không những chỉ lấy kinh nghiệm trong vấn đề học thức của trường Santa Ana College, và cũng giống như là có điều kiện để mình có thể để mình có thể phối hợp và cho các em có điều kiện thực tập ngoài thực tế với những của tổ chức HBOC. Thì sau đây thì Minh cũng sẽ hỏi bà là tại sao trường Đại học Santa Ana College và hội HBOC lại muốn đem chương trình này vào cho cộng đồng Việt Nam của chúng ta, và so I can talk to the audience that so why do you want to make this production within the Zoot into our specifically want our Vietnamese community, friend, family or relative to come to the event? Okay. We produced and directed Zoot back in 2012, and so this is actually a remount for us, and we're bringing it back. And part of the reason why is it's interesting. It's a historical play that you would think that as time goes by it would become less and less relevant, and yet it's always interesting to me how historical plays become more and more relevant as time goes on. And this play is really all about discrimination, injustices, people being viewed in a light that they shouldn't be being viewed in, and the prejudice and the racism and that sort of a thing taking place, that people are not getting a fair trial, and that idea of communities going inward to protect themselves, and instead of going further out into other territories, right? And so it's kind of like we don't think we're as exposed to it in Orange County because we're such a melting pot of so many different races, and yet it's fascinating to me how a lot of groups tend to kind of stay into their own areas. And I think that this is an important play for any community that has suffered injustices or immigration issues, that sort of thing, and have found that they end up being segregated from everybody else. And whether it's Vietnamese, Korean, any of our Asian communities, Hispanic communities, I think it's something that continues to happen, and that's why I think it's just as important for any group that has experienced that, and those that even haven't, to walk in those shoes and experience this story. Absolutely. Dạ, sau đây Minh xin dịch ngắn gọn là những gì mà bà Emily vừa nói. Thì cô Emily nói là lý do mà tại sao cô Emily lại đem cái vở kịch này vào trong trường Đại học Santa Ana College để cho chúng ta xem, là tại vì theo quý vị cũng giống như bước đó cách trở về lịch sử về mấy ngàn năm về trước và cũng như là mấy trăm năm về trước, thì chúng ta cũng đã biết là cái sự mà phân biệt chủng tộc rất là ảnh hưởng rất là lớn trong tất cả các cộng đồng của chúng ta, và không những xảy ra trong những cộng đồng của người Mỹ gốc Việt mà là tất cả những cộng đồng khác. Thì
bà thấy vấn đề này xảy ra rất là nhiều và cần bà luôn luôn tìm mọi phương thức để thể hiện được cái sự công lý, à, và giống như là cho thấy cái sự công công lý trong luật pháp và cũng như là trong cái xã hội hiện nay. Thì chính vì thế bà Emily Chamberlain này cũng là một đạo diễn của vở kịch này, thì bà cũng muốn đem những cái tiếng nói và cũng như cái sự công bằng đến cho nhiều chủng tộc của chúng ta, và đặc biệt hơn nữa để cho chúng ta có những cái nhìn khả quan hơn về những cái cái những cái lịch sử và cũng như là những cái diễn biến đang xảy ra trong xã hội, và hy vọng trong tương lai là sự công bằng này sẽ đến với cho chúng ta và cũng như trong cộng đồng, cho chúng ta hiểu biết thêm về vấn đề lịch sử của vở kịch này. Và bên next, do you have anything want to talk about the Santa Ana College Theater Art Department? Or Yeah, this has been an amazing opportunity for our students. We've got such a variety of levels of performers in our production, and that's why we're really excited to have Shakespeare Orange County on our campus, and that we have students who've never been in a production before to very experienced professional actors that are in the show, and so this has been a great opportunity for them. Our program's pretty small. We're in a kind of in a rebuilding stage as budget cuts come and everything. The arts tend to go away, and we're just trying all sorts of things that hoping to bring the demographic that's surrounding us onto our campus, and trying to voice the importance of studying theater arts, and that it doesn't have to be somebody who wants to be an actor, who that doesn't have to be their goal. Of course, yes, those are the students that are with us, but I've had many students that have come to take courses with us that want to become a firefighter or an EMT or a doctor or something like that. And I think theater is so important because it's about self-discovery and learning about who you are and finding your voice and telling your story. And I think that's really what our department is about, and the program that we teach is teaching to the individual and really honoring the individual and helping them to find out who they are and not trying to make them like anybody else. What a beautiful say. So sau đây em sẽ tóm dịch lại những gì mà bà Emily vừa nói, cô rất là hay. Thì cô Emily vừa nói là cái Santa Ana College Theater Art Department là một mới vừa thành lập đã lâu đời rồi, nhưng mà cổ vừa dạy trong department này cũng được một vài năm. Thì hiện giờ department vẫn còn rất là nhỏ và đang quá trình gây dựng lại, đang từ từ mở rộng ra. Thì trong cái department của chúng em có những học sinh, từ những học sinh không có kinh nghiệm nhiều cho đến những học sinh có kinh nghiệm rất là nhiều, cùng nhau học lại để tạo ra một cái production thật là hay, để giúp cho các quý vị khán giả cũng như là các con em của mình có thể tận hưởng được những cái vở kịch rất là hay trong thời gian sắp tới. Thì bà có chia sẻ một cái rất là hay là không những học sinh của bà không những là những người học về nghệ thuật, mà cũng có những người học như là lính cứu hỏa hoặc là những người học luật sư, bác sĩ. Họ rất là hết đam mê về nghệ thuật, họ muốn tìm cái nghệ thuật để cho họ có được những cái tiếng nói và cũng như là tìm được những cái gì trong bản thân mình, và đặc biệt hơn nữa họ không có cảm thấy xấu hổ khi mà họ đối diện với những khó khăn trong cuộc sống. Dạ, thì đó là Minh Pham xin tạm dịch ngắn gọn lại. So the next question is so for the play, so how do the audience can purchase the ticket for the event? So the tickets will actually be purchased on Shakespeare Orange County's website, which is shakespeareoc.org. And we're offering tickets as low as $10 for any student from any school with a student ID. And then the tickets start going up from there, from $25 to $40 for the premium seats. And then there's also group rates that are offered for parties of 10 or more. Dạ vâng, thì bà Emily vừa nói là cái giá vé vào trong vở kịch này thì quý vị có thể vào trang nhà là shakespeareoc.org. Quý vị có thể nhìn ở trên màn ảnh ở trên đây là shakespeareoc.org. Thì tùy vào giá vé, nếu mà quý vị có con em mình mà có những cái ID của trường học thì giá vé sẽ là 10 Mỹ Kim, và từ đó tùy theo đa dạng, tùy theo chỗ ngồi thì giá vé sẽ khác nhau. Và nếu mà quý vị mà đi theo từng nhóm nhiều người thì giá vé sẽ khác nhau nữa. Thì một lần nữa Minh Pham xin kính đọc lại trang nhà của
Shakespeare.org là shakespeareoc.org để mình có thể mua những tấm vé. And so right now I will guide the audience how to get to Santa Ana College in order to Okay. see the production. So that's very important. So dạ quý vị cũng giống như biết đó, Santa Ana College là một ngôi trường rất là thân thuộc đối với cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Thì ngôi trường Santa Ana College này là nằm ở đường Bristol và đường số 17, ngay góc tức là đường Westminster nối dài của mình và đường Bristol. Thì khi mà quý vị đến xem vở kịch này, giá vé đậu xe là 2 Mỹ Kim. Kính thưa quý vị, một lần nữa giá vé đậu xe là 2 Mỹ Kim. Thì nếu mà quý vị có con em mình là học sinh của trường Đại học Santa Ana College thì quý vị có parking permit rồi thì quý vị không cần trả giá vé nữa. Thì bây giờ để đến trường Đại học Santa Ana College này thì quý vị sẽ đi đến bằng hai cách. Sẽ có hai thành phố, mình sẽ lấy hai thành phố tiêu biểu. Thành phố đầu tiên là thành phố Westminster. Nếu mà thành phố Westminster thì quý vị có thể bắt đầu đi từ Thương xá Phước Lộc Thọ. Từ Thương xá Phước Lộc Thọ quý vị sẽ đi về hướng đông của đường Bosa Avenue, tức là hướng của thành phố Santa Ana, và quý vị sẽ đi tiếp đường Bosa kéo dài là trở thành đường First. Khi mà quý vị chạy đường First thì quý vị sẽ quẹo trái cho đến khi đụng đường Bristol, quý vị sẽ quẹo trái ngay đường Bristol thì quý vị chạy hoài đường Bristol về hướng bắc, quý vị sẽ gặp đường số 17, tức là đường Westminster nối dài của mình, thì ngay góc đường Bristol đường số 17 thì quý vị sẽ, đó là trường Đại học Santa Ana College, đó là từ thành phố Westminster. Còn trường từ thành phố Garden Grove thì quý vị có thể đi từ bất cứ con đường nào, từ đường Euclid, đường Brockhurst hoặc đường Magnolia. Quý vị sẽ đi về hướng đông của đường Westminster Boulevard của mình, tức là đường Westminster, và tiếp tục đi hoài đường Westminster nối dài sẽ là đường số 17. Thì đường số 17 khi mà quý vị chạy hoài vậy quý vị sẽ gặp ngay cái góc là đường Bristol and đường số 17, thì đó cũng là trường Đại học Santa Ana College. Thì đó là dành cho những quý vị nào mà đi từ thành phố Garden Grove. So right now, so can you tell a little bit to the audience about the play? What is the meaning behind for the play, or about the event in general? Which day the play is going to Be performing. performing? Okay, Yeah. yeah. So we open a week from this Thursday, which would be August 8th, and then we run through the 18th. Performances will be Thursday through Sundays, with a added matinee performance on the Saturday the 17th. So all shows are at 8 o'clock at night, with the matinee on the 17th being at 2 o'clock. So once again, Thursday through Sunday. Do you want to do that part first? Yes. And then I'll explain some more. Absolutely. Và bây giờ là em sẽ xin thông dịch lại là bắt đầu cái vở kịch của chúng ta sẽ diễn ra từ ngày 8 tây tháng 8 cho đến ngày 18 tây tháng 8. Thì vở kịch sẽ diễn ra vào 4 ngày: thứ sáu, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật. Riêng thứ năm, thứ sáu và thứ bảy thì vở kịch sẽ diễn ra vào 8 giờ và chủ nhật sẽ diễn ra vào lúc 7 giờ. Và chỉ riêng có ngày vào ngày chủ nhật là ngày 17 tây tháng 8 thì vở kịch sẽ có diễn mình xin đọc lại là vào ngày 17 tây tháng 8 vào ngày thứ bảy, bên cạnh lúc 8 giờ vở kịch chúng em sẽ có thêm vở kịch vào lúc 2 giờ trưa nữa, kính thưa quý vị. Thì một lần nữa sẽ từ ngày 8 tây tháng 8 tới 18 tây tháng 8 sẽ diễn ra vào 4 ngày: thứ năm, thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật. Thì nếu mà quý vị muốn biết thêm chi tiết, quý vị có thể vào trang nhà shakespeareoc.org. Một lần nữa shakespeareoc.org để biết thêm chi tiết. Right now, so can you tell the audience a little bit about the play? So the play is based off of actual events that took place of a murder called the Sleepy Lagoon murder. And it was back in 1942 when this took place during World War II. And it was a very tumultuous time, obviously because of war, lots of tensions rising amongst different races, and how people were discriminating against one another and their views towards one another. And like I said, lots of tension in how the military was feeling towards these Mexican-American youth that were kind of dressing a little lavishly in their zoot suits, and really wanting to break out of the barrios that they had kind of been segregated into, and wanting to be a little bit more a part of the American culture and go out to the clubs and things like that. Well, the
military men resented seeing the youth dressed the way they did when this was during a time, obviously, of people trying to conserve, and so that created them being angry, and vice versa. When the military would come on when they have like their free days, when they come on shore, they would end up having to go through the barrios to get to the clubs. And there would be lots of taunting going back and forth between the Mexican Americans and the military. Well, ultimately it erupted into a riot that took place. Do you want to explain that and then I'll continue? Dạ vâng, thì bà Emily vừa mới nói là đây là một cái câu chuyện kể về khi mà quý vị nói về Đế chiến thứ hai, tức là về vào năm 1942 của mình hồi đó. Thì giống như là trong cái thế chiến này có rất là nhiều cái sự xảy ra, cái sự mâu thuẫn và sự đấu tranh giữa nhiều chủng tộc khác nhau. Thì chính vì thế nó tạo ra một cái sự giống như cái sự mâu thuẫn giữa nhiều chủng tộc. Thì khi mà bà tạo ra cái vở kịch này, bà muốn tạo cho chúng ta thấy là cho những cái em học sinh, muốn như một cái màn trình diễn mới với những em học sinh trẻ, và cũng như là bà có thay modify một chút xíu là cho những học sinh bận những cái chiếc áo mà đi theo những cái thời buổi hiện nay của nước Mỹ hiện đại, như là cuộc sống xa hoa, để đi đến những cái câu lạc bộ đêm. Và bên cạnh đó sẽ cũng có một cái nhóm khác là nhóm về quân đội, khi mà một cái nhóm quân đội thể hiện cho những cái người mà những cái anh chị mà thuộc bảo thủ, thuộc rất là bảo thủ, thì họ không có muốn thay đổi theo cái cuộc sống xa hoa đó. Họ ngăn cản được họ ngăn cản cái sự cuộc sống thăng tiến của các em học sinh. Và chính vì thế nó tạo lên một cái sự mâu thuẫn giữa hai bên, và do đó tạo ra một cái sự kịch tính của vở kịch này. And now you can continue to. Okay. I'm so impressed. I'm sure you're making me sound better than I am. The riots were actually kind of more of an aftermath that took place, but what had happened leading up to that was a murder, which ordinarily that wouldn't have been a big deal, but because of tensions being what they were, the police department were losing a lot of their good men to having to go off to war. And so when this took place, they were struggling in trying to kind of, we'll say, keep the peace with youth going out and doing things that they shouldn't be doing, and they were understaffed. And so they took this opportunity when this murder took place in the Sleepy Lagoon to really kind of target the Mexican American youth, boys that were dressing this way. And so they basically rounded them up, and they had rounded up like a couple hundred of the youth, and then ultimately it was 22 men that they tried. And so this story is loosely based off of that. There are a lot of the facts of the case are in it, but it's Hank's story, who they deemed as the leader, and it's really focused on him and his struggles of what he was going through and wanting to break out and have a bigger piece of America. And he's kind of representative of all the Mexican American youth and how they were being viewed and labeled and treated and mistreated, and the injustices that took place. And the lawyers that stepped up on a pro bono case to really help them and give a voice to those that didn't have a voice. And they lost the case initially, but through appeals, they basically were able to finally get these boys off, who actually got sentenced to life in prison for this death that they never were even able to prove who had actually done it. And so that's pretty much what the story is about. Absolutely. Dạ, bây giờ em sẽ xin dịch ngắn gọn lại hai những gì mà bà vừa nói. Thì giống như quý vị biết đó, quý vị cứ tưởng tượng như là đây một cái vở kịch như là một cái vụ kiện trong tòa án. Thì một cái vụ kiện này là xảy ra giữa các em tạm dịch là lực lượng cảnh sát. Thì cảnh sát này khi mà thấy các em nhỏ, các em thanh thiếu niên này mà ra ngoài đi chơi đêm, làm những việc mà họ không có nên làm như hồi đó, và sau đó họ đã dùng những cái thế lực đó để mà họ có thể ngăn chặn lại, không cho các em làm. Thì bà đặt cái vở kịch này họ muốn đưa lên một cái tiếng đặt nhắm vào những cái người mà người Mỹ có gốc Mỹ, và em tạm dịch là Mexican American, để mà họ có thể cho thấy ra cái sự ảnh hưởng của
cái một số cái như là cái luật cái như là cái policy mà ảnh hưởng đến các chủng tộc này. Và chính vì thế thì mà trong cái vở kịch này là một cái hình ảnh của một người, giống như là một cái vụ kiện thật, thì họ lấy vụ kiện này đi ra ngoài tòa án để họ đưa lên. Lúc đầu thì cái vụ kiện này không có thành công, nhưng sau khi mà họ có thể appeal lại, họ cái vở thì họ đã được cái vụ kiện này đã được xem xét lại. Và chính vì thế bà cũng sẽ dùng cái vở kịch này để cũng giống như là nói về cái tiếng nói của người Mỹ gốc Mễ, và cũng như là không chỉ có người Mỹ gốc Mễ, và cũng như là những các chủng tộc khác, để cho chúng ta có những cái tiếng nói và cũng như cái sự công bằng trong xã hội, và luôn luôn có cái nhìn khả quan hơn về cái sự công bằng và cũng như là cái sự đa văn hóa của các nền chủng tộc khác nhau. So Can I just add, because I just want to make sure, it sounds very bleak and a very serious show, and though there's heavy themes in it, it's actually quite fun, very humorous, and it's a play with music, so there's singing and there's dancing, and it's got we've got a wonderful lead character who's playing our El Pachuco. Miguel Perez is our celebrity that will be leading the cast, and El Pachuco is kind of the storyteller that kind of weaves through the story and throws in little quips and changes the things that are happening on stage, and he sings with his backup girls, and so there's a lot of fun for everyone, and it is presented bilingual, both in Spanish and English, lots of slang, things like that. I do recommend that it is for mature audiences, as there is some older, heavier material in the piece. Absolutely. Và bây giờ thì bà mới vừa nói là trong cái vở kịch, mặc dù Minh dịch ra cảm thấy rất là nghiêm trọng, nhưng mà bà nói cũng có những giây phút rất là cảm thấy vui, và cũng như là có những cái điệu nhảy, những cái vở hát, và đặc biệt hơn nữa có ông tài tử là Miguel Perez đóng vai là El Pachuco. Thì ông là đến từ một trong những tài tử đến từ Los Angeles của chúng ta. Thì ông rất là hay là ông là làm trong những cái màn diễn nền của vở kịch, và ông từ từ đó sẽ dùng những cái giai điệu của ổng, mà cũng như là cái tiếng nói của ổng vào hai ngôn ngữ là tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha, để cho nhấn mạnh được cái sự đa văn hóa của hai nền chủng tộc khác nhau. Thì bà sẽ có một số ngôn ngữ họ dùng là ngôn ngữ tiếng lóng, thì bà cũng khuyên là những cái học sinh viên, hoặc là những cái chị con em mình mà có những học sinh nào mà nhỏ tuổi thì không nên đi vở kịch này, hoặc là cho những em ví dụ có thể lớn và có thể hiểu được cái ngôn ngữ này, họ không có bị cảm thấy offense khi mà họ nghe cái vở kịch những cái tiếng ngôn ngữ trong đây. Thì So for the end, so we have a couple last minutes. So would you like to say the last closing keynote to the audience, and then would you like to say special shout out to any particular people? Yeah. I just want to thank everybody that has helped us to make this production happen, particularly Shakespeare in Orange County, the college, and allowing us to create this partnership and give this opportunity to our students. And then we've had some incredible people with our costuming. El Pachuco Zoot suits have been wonderful. They're giving us authentic costumes to be using for the shows, and stage cinema as well, supplying us with several costumes. Just all the work that has gone into it. Our cast has worked very hard, and I just hope that everybody comes out and they get their tickets soon, because it's quite popular and there's been quite a buzz about it, and we're expecting that we will sell out, which I hope so. Dạ vâng, thì Minh Pham cũng như là bà Emily cũng xin nói là một lần cảm ơn những cái nhóm đã giúp cho cái vở kịch này trở thành ngày một thành công hơn, như là Shakespeare OC, Santa Ana College Theatre Art Department, và cũng như là các anh chị, các diễn viên đã làm cho vở kịch này trở nên ngày một thành công hơn. Thì cổ hy vọng là tất cả quý vị nhanh chóng có thể mua vé, tại vì vở kịch này rất là hay, sẽ có nhiều chủng tộc đến rất là hay. Một lần nữa mình xin đọc lại cái trang web, cái trang nhà để mua vé là shakespeareoc.org. Một lần nữa shakespeareoc.org để mình có thể mua những tấm vé. Và Minh và bà Emily hy vọng sẽ gặp quý vị trong ngày 8 tây tháng 8 và cho đến ngày 18 tây tháng 8. Một lần nữa Minh Pham xin kính chào quý vị.